Ủa, nay mình đi đâu vậy? Ủa nhỏ này sao bạn hết trơn rồi mà nó không nhớ gì vậy? Ủa, vậy là rốt cuộc là đi đâu? Tao cũng có nhớ đâu, hỏi anh Thư đi. Trời mà tụi bay ghê á, có thấy cái bảo tàng to cái bên sông Sài Gòn kia không? Nay mình đi bảo tàng, nay mình đi tham quan bến nhà rồng đó. Tao biết rồi. Cái bến nhà rồng này hình như là có tên chính thức là Bảo tàng Hồ Chí Minh á. Hình như là cái bảo tàng này xây từ hồi năm 1864, nhưng mà hồi xưa thì nó là một cái trụ sở của hãng vận tải của Pháp ở Sài Gòn. À, tôi nhớ rồi. Đây là nơi đánh dấu sự kiện ngày 5 tháng 6 năm 1911. Bác Hồ đặt chân xuống con thuyền sang châu Âu để ra đi tìm đường cứu nước nè. Nên từ sau năm 1975, cụm di tích kiến trúc của thương cảng Nhà Rồng đã được xây dựng để trở thành khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh đó. Hay dữ vậy ta, vậy giờ mình bắt đầu đi tham quan nha. Nãy giờ là mình đi qua hai phòng kia á, là mình cũng hiểu sơ sơ rồi ha. Nhưng mà bây giờ tới cái phòng này á mới đặc biệt nè. Tao nghe nói là cái phòng này nó là phòng chuyên đề đặc trưng của Bảo tàng Hồ Chí Minh luôn, nên là mình phải tìm hiểu thật là kỹ phần này nha. À, có lần tôi đọc được bản di chúc của bác trên mạng á, nhưng mà có một chi tiết mà tao nhớ mãi đến giờ luôn. Trong lúc bác gần đi xa, bác vẫn mãi lo về việc chung của dân tộc. Còn về việc riêng của bác chỉ yêu cầu khi hỏa táng xong thì cho cốt của bác vào 3 cái hộp sành. Một hộp gửi cho miền Bắc nè, một hộp gửi cho miền Trung và một hộp gửi cho miền Nam. Trời ơi, tôi đọc cái này tao đúng xúc động luôn á ba. Bởi vậy mới nói á, là đối với bác miền Nam như là tiếc nuối lớn nhất. Nhưng mà mình tin á, là dẫu cho bác chưa từng đặt chân vào miền Nam thì hình bóng và linh hồn bác vẫn sống mãi trong tim những người con miền Nam á. Ủa, bạn là ai vậy? Ai vậy ba? Ủa, mình xin lỗi với bạn nha, tại vì mình cũng là học sinh đi tham quan ở đây thôi, mà bạn mình nghe cái bạn này kể chuyện cuốn quá. Nhưng mà mình cũng đi có một mình nên là cho mình đi chung với nha. Ok. Nhưng mà mình thấy bạn có vẻ uyên bác á. Bạn có chuyện gì về bác với miền Nam kể cho tụi mình nghe với. Thì mình có nhớ chuyện này là mình được ông kể cho nghe. Đó là vào những năm 1969, khi mà bác vẫn còn nằm trên giường bệnh, nhưng vẫn luôn nghe báo cáo về tình hình chiến trường, vẫn theo dõi bản đồ chiến sự Việt Nam mỗi ngày. Thì mỗi khi tỉnh dậy sau cơn bệnh nặng, bây giờ bác cũng hỏi là hôm nay miền Nam đánh thắng ở đâu. Rồi bác còn yêu cầu là hãy có đồng chí đồng bào nào từ miền Nam ra thì phải cho bác biết và đưa vào phòng bác. Mỗi lần được gặp đại biểu từ miền Nam ra thì bác vui vẻ hẳn lên luôn. Thế chuyện này mình cũng biết nè. Sau đó đến lúc gây go bác không ăn được nữa, bác lại hỏi là cây dừa bác vẫn chăm ở đầu hồi có nhiều quả không. Bác muốn uống nước dừa. Nói tới đây thì ai cũng hiểu là bác nghĩ tới nước dừa, bác nghĩ tới miền Nam hết á. Trong sân nhà bác còn trồng 2 cây dừa, 1 cây vú sữa. Bác chăm sóc cây với tình thương dành cho đồng bào miền biên tổ quốc á. Tao nhớ là khi mà được trao tặng cái người huân chương sao vàng và huân chương Lenin thì bác mới kêu là bác phải chờ đến cái ngày mà miền Nam được hoàn toàn giải phóng, Bắc Nam sum họp một nhà để cho đồng bào miền Nam trao tặng cho bác cái huân chương đó. Nhưng mà đến lúc mà bác ra đi rồi thì trên ngực áo của bác thì vẫn không có một cái huy chương nào hết. Trời ơi, tự nhiên nghe mấy chuyện này á, mình xúc động ghê á. Nhưng mà thôi, giờ tụi mình tiếp tục di chuyển sang những phòng kế tiếp nha. Ok. Ở đây có mấy cái gì vui nè. Chào cháu. Ủa, bác là ai vậy? Chú bảo vệ ở đây, nhưng mà nếu cháu muốn chú sẽ giới thiệu cho cháu về 3 phẩm cháu thấy này. Ok chú luôn. Như cháu thấy đây á, thì đây chiếc xích lô sử dụng vào những năm đầu thế kỷ 20 của người ta. Từ xích lô từ người Việt gọi tên tiếng Pháp do một người Pháp tên là Coupeau phát minh vào năm 1939. Thì thời đó xích lô phương tiện đi lại phổ biến của người dân Việt Nam xưa, mà chỉ có tầng lớp quý tộc giàu sang mới đủ điều kiện sử dụng thôi. Chủ yếu để di chuyển ở các thành phố lớn thời đó như là thành phố Hồ Chí Minh, Huế và Hà Nội. Ôi đỉnh thế. Bắt đầu từ sau năm 1950 á, thì xích lô vẫn tiếp tục phổ biến. Nó vượt trội xe đạp nhờ cái chỗ khả năng vận chuyển hàng hóa với lại khả năng chở nhiều người cùng lúc như là bà mẹ chị em này. Tại mặt khác khi đó phần lớn người dân không có tiền để mua xe đạp. Theo như cháu biết thì đầu những năm 1960, tại Sài Gòn xuất hiện xe xích lô máy với động cơ và những phụ tùng linh kiện động cơ của hãng xe mô tô Peugeot được nhập từ Pháp, phải không chú? Mà mấy đứa nhỏ biết nhiều ghê. Giờ mình tiếp tục di chuyển tới vật phẩm thứ hai nha. Rồi, trước mặt các cháu là bài bản tuyên ngôn độc lập trong suốt hành trình lịch sử của chúng ta.
cháu Văn có nhớ hay không, nói chú nghe xem này. Dạ, bản bên trái á là tên Sơn Hà do Lý Thường Kiệt của Lê Hoài viết ra và đã được rộng rãi công nhận là bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên của Việt Nam, nhằm khẳng định chủ quyền của nhà cầm quyền Đại Việt trên cái vùng đất của mình. Còn cái bản ở giữa đó là bản chính, là bài Bình Ngô Đại Cáo do Nguyễn Trãi soạn thảo thì vào mùa xuân năm 1428 để tuyên cáo kết thúc việc giành chiến thắng trong cuộc kháng chiến với nhà Minh, khẳng định sự độc lập của nước Đại Việt. Đây được coi là bản tuyên ngôn độc lập thứ hai của Việt Nam. Và bản cuối cùng chính là bản tuyên ngôn độc lập của Việt Nam do Chủ tịch Hồ Chí Minh soạn thảo và đọc trước công chúng tại quảng trường Ba Đình ngày 2 tháng 9 năm 1945, được xem là bản tuyên ngôn độc lập thứ ba trong lịch sử Việt Nam. Đúng là tụi trẻ tài ca chứ chú quên hết rồi á. Thì mình chuyển tiếp tới vật phẩm cuối cùng nha. Rồi, giới thiệu các cháu, đây là một trong 11 chiếc xe ô tô Peugeot 404 được mua bằng số tiền đóng góp của cộng đồng kiều bào để tặng cho Bác Hồ và chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Và theo các tư liệu sử ghi lại á, thì khi đi công tác xa, Bác Hồ thường hay đi chiếc xe Pobeda của Liên Xô vì xe máy nó khỏe, tiết kiệm xăng. Khi đi lại trong thành phố thì dùng chiếc Peugeot này. Đến khoảng năm 1967 thì do chân Bác bị yếu sau một tai biến não nhẹ, nên vì vậy vào năm cuối đời Bác chủ yếu sử dụng chiếc xe này bởi cái gầm xe thấp nên lên xuống xe cũng thuận tiện hơn. Ồ, ra là đằng sau một chiếc xe là cả một câu chuyện thú vị như vậy. Hôm nay cháu học được bao nhiêu thứ thú vị ghê. Giờ mình bắt đầu di chuyển tới tầng 2 nha. Ok, nãy giờ đi qua mấy phòng kia thì cũng biết thêm nhiều thứ rồi đúng không? Giờ tới phòng này chú cho các cháu mở mang tiếp nè. Ở phòng này á, chúng ta tập trung vào 3 chủ đề chính. Đó, hành trình ra đi tìm đường cứu nước của Bác, thắng lợi cách mạng 8, là chiến lược kháng chiến chống Pháp. Rồi đầu tiên có cháu nào cho chú biết về một sự kiện quan trọng gắn liền với bảo tàng này được không này? Dạ, là ngày 5 tháng 6 năm 1911 khi Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước tại bến nhà rồng này đúng không chú? Đúng rồi. Trong suốt cuộc hành trình vĩ đại của Bác ấy, chúng ta cũng cử đến 3 cột mốc quan trọng nhất. Mốc đầu tiên có nghĩa mở đầu cho tất cả những sự kiện sau này, chính là việc người thanh niên Nguyễn Tất Thành đã đi tập đến cảng Nhà Gọc vào ngày 5 tháng 6 năm 1911. Với một quyết tâm cháy bỏng đó là nước ta được hoàn toàn độc lập, nhưng ta hoàn toàn tự do, đồng bào Anh có cơm ăn, áo mặc, ai cũng được học hành. Qua rất nhiều khó khăn, người đã tiếp cận được với luận cương của Lenin và từ đó hình thành con đường cứu nước ấy. Vậy cột mốc tiếp theo là gì hả chú? Ê, cái này tao biết nè. Cột mốc quan trọng thứ hai của Chủ tịch Hồ Chí Minh á, là thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam vào ngày 3 tháng 2 năm 1930. Sự ra đời của đảng á, với hệ thống tổ chức chặt chẽ và cương lĩnh cách mạng đúng đắn, thì nó là giúp chấm dứt cái tình trạng khủng hoảng về lãnh đạo cách mạng kéo dài suốt mấy chục năm đầu thế kỷ 20 luôn. Lành dữ ha. Thì còn cột mốc cuối cùng có ai biết không? Chắc là dạ không chú ơi. Cột mốc đáng chú ý tiếp theo á là trở về nước vào ngày 28 tháng 1 năm 1941 và chọn Cao Bằng làm nơi xây dựng căn cứ cách mạng. Ở đây, người các đồng chí bắt tay vào công tác vận động, tập hợp và tổ chức lực lượng quần chúng. Bởi vậy mới nói chúng ta sống nền hòa bình, độc lập như ngày hôm nay á, cả quá trình xây nên phần biết bao mồ hôi xương máu của cha ta. Tiếp theo là tới cách mạng tháng 8 phải không chú? Cháu nhớ đây là bước thắng lợi vĩ đại đầu tiên của nhân dân ta kể từ khi có đảng lãnh đạo, mở ra bước ngoặt vĩ đại trong lịch sử dân tộc Việt Nam. Từ đây đất nước, xã hội, dân tộc và con người Việt Nam bước vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội, nên cuộc cách mạng này có ý nghĩa to lớn lắm. Đúng rồi cháu. Sau thắng lợi cách mạng 8 á, chúng ta có sự kiện Chủ tịch Hồ Chí Minh và bản tuyên ngôn độc lập, tuyên bố chú quốc dân và cả thế giới sự ra đời của nước Việt Nam, ở ra kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của độc lập tự do. Nên nói cách mạng 8 của cách mạng lịch sử dân tộc ta không hề sai được. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với giai đoạn kháng chiến chống Pháp nha. Có một câu bác nói chú cứ nhớ, đó là chúng ta thà hy sinh tất cả chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ. Bất kỳ đàn ông, đàn bà, bất kỳ người già, người trẻ, không chia tôn giáo, đảng phái dân tộc, hễ là người Việt Nam thì phải đứng lên đánh chân Pháp để cứu Tổ quốc. Ai có súng thì dùng súng, ai có gươm dùng gươm, không có gươm thì dùng khúc thuồng gậy gộc. Ai cũng phải ra sức chống được chân Pháp của nước. Có vài dòng thế rồi chúng ta mới đủ thấy dân tộc ta bất khuất như nào.
Cháu nhớ trong tiết sử ở trong trường cô có giảng cho cháu là với đường lối kháng chiến toàn dân, toàn diện, trường kỳ và tự lực cánh sinh, Bác và Đảng ta đã lãnh đạo quân dân cả nước từng bước huy động được sức mạnh của dân tộc vào cuộc chiến đấu và giành thắng lợi cuối cùng trong kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược. Với vai trò to lớn như trên, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã góp phần quan trọng trong thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Pháp. Đồng thời, những quan điểm, tư tưởng, đường lối chiến lược của người vẫn tiếp tục là cơ sở cho những thắng lợi sau này của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đó chú. Đúng, tuổi trẻ độ như dài. Rồi như vậy chúng ta đi xong cái phần chuyên đề đó. Giờ mình ra tham quan khu vực trưng bày nha. Bác nhớ miền Nam nỗi nhớ nhà, miền Nam không bác nỗi nhớ cha. Sao tự nhiên đọc thơ gì buồn ngang vậy chú? Hồi nãy tham quan tầng 1 chắc các cháu không hiểu tình cảm của bác cho đồng bào đúng không? Mà không chỉ có bác nhớ miền Nam đâu, miền Nam cũng nhớ bác á. Dạ đúng rồi chú. Theo thống kê chưa đầy đủ thì ở Nam Bộ đang có trên 50 khu tưởng niệm đền thờ bác ở khắp các tỉnh thành. Rất là nhiều đền thờ của bác được người dân dựng lên ở những vùng xa xôi hẻo lánh. Họ làm như vậy là do đời sống còn khó khăn rồi nên là chưa có điều kiện và cơ hội ra thủ đô viếng bác, nên là họ tự lập luôn cái đền thờ để tưởng nhớ và cúng dỗ bác. Họ đến đây không chỉ vào những cái ngày lễ Tết hoặc là dỗ bác mà còn đến mỗi khi mà có cái công việc quan trọng cần làm hoặc là hoàn thành, giống như là kiểu đến để tâm sự và báo cáo với bác cho bác vui hơn á. Mà chưa hết đâu, mình còn nghe nói là tại Việt Nam Trăng ngày 4 tháng 9 năm 1969 khi nghe tin bác Hồ qua đời thì mình rất bật khóc. Là 7 ngày sau vào ngày 4 tháng 9, đền thờ của bác đã được dựng lên tại Ngọc Nhiên, xã Tiên An trong điều kiện thiếu thốn. Và khi mà họ đã đến ngôi được thì chúng ta tìm mọi cách để phá hoại, nhưng những cán bộ, chiến sĩ và dân ở Tiên An đã cương quyết bảo vệ cho bằng được, và coi đó là một trong những nhiệm vụ thiêng liêng mà không thể thất bại. Cái này nè, trong việc học tập suốt đời, chúng ta có một tấm gương tự học vĩ đại là Chủ tịch Hồ Chí Minh á. Bản thân bác là một tấm gương sáng điển hình về tự học, tự làm và sáng tạo. Các câu chuyện về tự học của bác như học làm bếp, viết báo, rửa ảnh và học nhiều ngoại ngữ nè, đều rất thiết thực, sâu sắc và đáng để chúng ta học tập và nói theo. Chính trong tác phẩm Sửa đổi lối làm việc vào năm 1947, bác đã viết lấy tự học làm cốt á. Về tư tưởng học tập của bác á, chúng ta có 6 điều tất cả. Đầu tiên, học hỏi một việc phải tiếp tục suốt đời. Vì vậy không có ai có thể tự cho mình biết đủ rồi, biết hết rồi. Mọi người đều phải được học hành suốt đời. Công nhân, nông dân phải tri thức hóa. Dân tộc Việt Nam ta phải trở thành dân tộc nhân thái. Thứ hai, học đi đối tự học. Vì vậy không chỉ học ở nhà trường, trong mọi hoạt động, cán bộ các cấp đều phải nghiên cứu để học tập, luôn luôn cầu tiến bộ. Có ai biết 4 điều còn lại? Dạ cháu nè. Thứ ba là học phải hiểu cho thực chất, học để làm việc, làm người, làm cán bộ. Nếu không có kiến thức thực chất, học mà không hiểu thì không thể làm việc tốt được. Thứ tư, giúp đỡ nhau, hợp tác nhau trong học tập, phải học lẫn nhau và học nhân dân. Đối với mọi vấn đề, thầy trò phải cùng nhau thảo luận. Ai có ý kiến gì thì phải thật thà phát biểu. Còn điều thứ 5 là học để hành. Đây vừa là mục đích mà cũng vừa là phương pháp, tức là mình phải học để làm được việc, là làm được việc là để kiểm nghiệm xem việc đã học như thế nào. Còn thứ 6 là cán bộ, giảng viên phải gương mẫu cho học tập và tự học. Người cán bộ giảng viên phải hiểu rằng việc học của mình không chỉ giới hạn trong khuôn khổ nhà trường, không chỉ thỏa mãn với những kiến thức có sẵn trong sách vở, mà còn phải học được thực tế cuộc sống. Bởi có học được cuộc sống thì mới thấu hiểu được đời sống của nhân dân. Từ đó chúng ta có thể phục vụ nhân dân tốt nhất. Cháu thì thấy cái tinh thần chung học suốt đời này của Chủ tịch Hồ Chí Minh, của Đảng và nhà nước ta thì rất là phù hợp với lại các đề xuất trong tuyên ngôn giáo dục của thế kỷ 21 của UNESCO. Mình nghĩ là chắc tất cả mọi người đều nghe thấy quen quen ha. Đó sẽ là học để biết, học để làm, học để chung sống và học để khẳng định mình và để tồn tại. Ok. Đến đây lúc kết thúc buổi tham quan hôm nay rồi. Hy vọng các cháu sẽ hiểu hơn cuộc hành trình lịch sử của ta và kể cả về lãnh tụ Hồ Chí Minh vĩ đại nha. Cảm ơn chú. Dạ. Bye. Được không chào chú. Bye. Bye bye.